Hello Hùng. Chị ạ. How are you today? Very good. Very good. Have you have the final exam result yet? Final exam của kỳ 1 đó chị. Yeah. Em chưa xem được kết quả. What about Trước English? Em được cho em đi thi khoa học kỹ thuật nên là cũng biết. Oh. So how the technology competition that you attend? Vâng, được giải nhất. Oh, really? What is that about? Cái robot trợ lý bác sĩ. Đi vòng That's tỉnh. cool. Rồi hôm nay chúng ta lại học tiếp cái phần listening. Hôm nọ chúng ta vẫn mới làm đến phần part 3 đúng không nhỉ? Đúng rồi, bên này chúng ta làm rồi. Bên này chúng ta sẽ chuyển sang part 4. Thế nhỉ? Nào, đầu tiên part 4 đọc cho chị cái đầu bài nào Hùng ơi. Look at the 6 sentences. For this part, you will hear a conversation between a man and a woman at home. Decide if the sentence is correct or incorrect. If it's correct, put a tick in the box under A for yes. If it's not correct, put a tick in the box under B for no. Alright. Có lẽ là chị thử show màn hình xem Hùng có xem được không nhá. Rồi Hùng xem được không? Em có xem được ạ. Toàn màn hình ý. Toàn màn hình em không xem được. Em chỉ đang thấy ở trong slide. Ok. Thế chắc là phải stop share vậy. Screen out. Alright. Rồi bây giờ em nhìn thấy toàn màn hình chưa? Em nhìn thấy ạ. Rồi bây giờ chúng ta cùng nghe nhá. Cùng mời bạn nghe nhá. Still loading. Cái gì vậy trời? Chắc rồi chị nhớ xóa cái PowerPoint này để chị mở. Được lắm, dạo này quá. Chị xóa cái PowerPoint. Chị đang mở lại rồi. Chị không lắp pin vào máy. Không, chị xóa PowerPoint thì nó mất cái bài học ấy. Chị không lắp pin vào máy tính à? Về với laptop ấy. Máy của chị bị chạy. Chị không sửa. Rồi, mãi mà nó chưa lên nhỉ. Đây rồi. Wow, chả thấy đâu. Lâu thế trời ơi. Come on. Lag. Chờ chị chút nhá.
How many did you get? How much did you get winning the competition? Thì em cũng lấy được tầm 2 triệu gì đấy. Really? Wow. How many people in your team? Hai người. Two. Wow. That is cool. Like part 4. You see part 4 anywhere? Here it is. See. Rồi, chúng ta tiếp tục nào. Rồi, Hùng thử nghe xem là Hùng có nghe được không nhé. Vâng. Hello. If it is not correct, Rồi em nghe được không? Có nghe đấy ạ. Good. Now, shall we begin? now turn to part 4, questions 20 to 25. Look at the 6 sentences for this part. You will hear a conversation between a man and a woman at home. Decide if each sentence is correct or incorrect. If it is correct, put a tick in the box under A for yes. If it is not correct, put a tick in the box under B for no. You now have 20 seconds to look at the questions for part 4. Now we are ready to start. Listen carefully. You will hear the recording twice. What shall we do tonight? Shall we go out somewhere? No, I'm tired. I've had a really hard day. That's a bit boring. Come on, let's go to a cinema or see that new play at the theatre. Not tonight. Why don't we rent a video and stay in? Well, I'd rather go out. But if you're tired, okay. So what shall we have? How about that new Italian film? Oh, no, far too serious for me. I'd fall asleep. Why can't we get something funny? A film with Rick Moranis or someone like that. A comedy? No, thanks. I'm not wasting my money. Well, I'll pay if you're going to be difficult about it. I'm not being difficult. I just don't want to see a comedy. Fine. What else do you suggest then? How about a Robert De Niro? We've seen them all. Maybe, but they're great films. Let's watch one again. Now you're suggesting something that's a real waste of money. And I hate seeing films twice, you know that. Okay. What then? Oh, forget it. We're obviously not going to agree anyway. No, I tell you what. You go down to the video shop and choose a film. Whatever it is, I'll watch it. Really? And you won't be difficult or make me feel guilty? No! Go on, off you go. I'll make something to eat while you're out. Great! See you in a few minutes then. Bye. Now listen again. What shall we do tonight? Shall we go out somewhere? No, I'm tired. I've had a really hard day. That's a bit boring. Come on, let's go to a cinema or see that new play at the theatre. Not tonight. Why don't we rent a video and stay in? Well, I'd rather go out. But if you're tired, okay. So what shall we have? How about that new Italian film? Oh, no, far too serious for me. I'd fall asleep. Why can't we get something funny? A film with Rick Moranis or someone like that.
A comedy? No, thanks. I'm not wasting my money. Well, I'll pay if you're going to be difficult about it. I'm not being difficult. I just don't want to see a comedy. Fine. Well, what else do you suggest then? How about a Robert De Niro? We've seen them all. Maybe, but they're great films. Let's watch one again. Now you're suggesting something that's a real waste of money. And I hate seeing films twice, you know that. Okay. What then? Oh, forget it. We're obviously not going to agree anyway. No, I tell you what. You go down to the video shop and choose a film. Whatever it is, I'll watch it. Really? And you won't be difficult or make me feel guilty? No! Go on, off you go. I'll make something to eat while you're out. Great! See you in a few minutes then. Bye. That is the end of part 4. Rồi, chúng ta check đáp án nha. You now have 6 minutes to... Okay. Very good. Good job. Rồi, lâu lắm chị mới thấy Hùng làm được hết nhở. Alright, let's move to the next part. Chị nhớ là còn 5 phần bài này nhở. Rồi, bài này vậy có 4 phần thôi. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang bài tiếp theo nhé. Are you still there, Hùng? Em có đây ạ. Okay. Give me one moment. Rồi em xóa hết phần mấy cái tích tích của em đi nhé. Let's go with reading. Test 4 already, test 3 speaking. Rồi, hình như là mình sẽ còn 2 bài nữa là mình sẽ kết thúc cái khóa học PET này đấy. Mình còn một bài speaking và một bài writing nữa thôi. Dạ vâng. Mình chuẩn bị ôn tập để mình có bài kiểm tra định kỳ nhé. Em còn bay mất cái annotate rồi. Mất rồi á? Em mất cái annotate rồi. Ok, thế để chị xóa vậy. All right. Now, test 4. Wait. Pet 4 nhỉ? Pet 2, test 4. All right, here it is. Now, in this speaking test, đầu tiên sẽ có một số từ mới đúng không? Một số từ vựng. Part 1. Now, can you read out loud the instruction of part 1? Được. Giờ em chỉ cho màn hình ra. Đây rồi. Part 1. Identifying oneself, giving information about oneself, talking about interest, how to approach the task. It's normal to feel nervous at the beginning of the speaking test. This competition, you everyday speak simple language.
and it's designed to help to settle candidate into the test. Nào, candidates nhá. Candidates should rồi. listen carefully to the question and giving relevant answer. Candidate should avoid giving one-word answer, but trying to extend the answer with reason and example wherever possible. However, they are not expected to give every long answer as a stake. All right. Now let's begin. Part 1. The first question, did you used to like going to school as a child? Yes. Nào, chúng ta không được trả lời một câu, một chữ đúng không? Mà phải trả lời dài ra nào. I like going. I used to like to go to school when I was a child. I go to school to make friends and learning and studying. All right, very good. Next question, how did you used to get to school? Bạn đã từng đến trường như thế nào, đúng không? In my primary school, I go to school by my father and my mother car, and in trung học cơ sở đọc gì vậy? Secondary school. Trung học phổ thông, quên. High school. And at high school, I go to school by motorbike. That's cool. You are not 18 yet. How could you get a motorbike? My motorbike is a weigh 50. So you are allowed to drive it? Yes. Oh. Full neck. Oh, interesting. Okay, so next question. Have you ever been abroad? Where have you been? Abroad là cái gì vậy chị? Abroad, nước ngoài. No, I not ever been abroad. Ok, câu này mình không đi thì mình chỉ trả lời được như thế thôi. Next Yes. one. What country would you like to visit and why? I like America. Because America. it's because it's very rich and have a lot of things like play and some people in American very friendly, and I want to make friends with them. All right. You can say there's a lot of place. There's a lot of tourist attraction. Có rất nhiều các điểm du lịch ở Mỹ mà nổi tiếng đúng không? Which is famous. Okay. And what country would you not like to visit? Yes. Now the last one. What country would you not like to visit? I don't like China. Okay. Bây giờ đây này, Hùng trả lời theo cái câu hỏi này. I would not like to visit I would not China. like to visit China. Why? It's make me feel unsafe when go to China because China want to war with Vietnam. Em có thể nói là China and Vietnam have a very intense, căng thẳng relationship. Có một cái mối quan hệ rất là căng thẳng, đúng không? Okay. But here's some tip. Here's something that I want to tell you. Actually, I want to visit China more than America. Yeah. Because China is nowadays China is such a big country. They are rich and they are more friendly than America, to be honest. Okay, that's just my opinion. All right. Yes. That answer is my opinion too. Yeah.
But I still want to go visit America because there's a lot of tourist attraction. But I also want to visit China. All right, so let's go to part 2, discussing alternative, expressing opinions, and making choices. All right. Yeah. Now, this useful language, we already do a lot, so let's skip it. Okay, here it is. Now, let's read the instruction. Can you read it out loud? Your coworker is going to have some day off after all of hard working day. Talk together about different places she could go and then choose which one would be the best. Here is the picture with some idea to help you. Right, so is there any new word? Co-work nghĩa là cooperator mà? Hay là corporation? Co-worker nghĩa là đồng nghiệp. Em biết rồi, đồng nghiệp thì biết rồi. What else? Any other new words? No, have new word. No, good. So what should we do? What we have to do here? Nói chung là cái người đồng nghiệp của bạn sẽ có những ngày nghỉ. Sẽ có những ngày nghỉ vào sau những cái giờ làm việc mệt mỏi. Hãy nói điều đấy với cùng nhau và những cái địa điểm khác nhau để cô ấy có thể đến và chọn những cái địa điểm tốt nhất. Đây là một số những bức tranh đây là ý tưởng có thể giúp bạn. Yes. Right, so we have mountain, beach, and visiting another country. Right, so now you can choose 3 of these. All right, you can choose one among these 3 and talk about, it would consider weather, activity you can do, clothing, and if it's crowded or not, and the money you need to spend. Now, what trip do you think would be the best? I think it's going to the beach. Going to the beach, all right. Now let's consider weather. What about the weather in the beach? Warm. And it sometimes it's so hot, sometimes it's so cold. And I think it's a best place to go to relax. Have some day off and relax. Yes. All right. Activity you can do. What activity you can do on the beach? A lot, like swimming, taking photo, right? Canoeing. Good. See and play sea rider. What is sea rider? Oh, sea rider. Xe máy biển. Cái xe máy. It's like motor. Nó như kiểu một xe máy nhưng mà nó chạy trên biển. So it's sea rider. Yes. Good. What about lặn là gì nhỉ? Diving. Diving, good. Yeah, that's a lot already. Okay. Yes. Clothing like bikini. Sunglasses, a hat. Sunglasses and a hat, good. And if it's good, sandal. Yes. So if the beach is crowded or not? Very, very crowded. Very crowded. It depends, right? It's actually depends on the beach that you go to. If you go to well-known beach, it might be crowded, but if you want to travel to some rare beach, then it depends.
And the money to spend. What expense you have to spend when going to the beach? I think it's just for $2 for water Water? and spend some money to buy snack Snack. and some food. Well, you forget about the traveling, Em right? nói thật với chị nha, là có mấy lần em đi biển này là em không mất tiền vào cái chỗ đi biển đấy đâu. Yeah, no, there's no need money to get access to the beach. You just need money to travel, right? Oh. So let's say you travel from Tuyên Quang to Nha Trang. It takes a lot of money, right? The cost for travel and Traveling. Yeah. Cost of traveling. Right. So that's it. Rồi, vậy nào bây giờ mình có thể nói lại từ đầu không? Mình sẽ chọn một bãi biển cụ thể ở Việt Nam đi nhé. Bãi biển nào ấm được nhỉ? Cửa Lò. Okay. Now let's go. What do you think? Where do you think would be the best place to visit? I think going to the beach, because going to the beach is very fun, crowded, and it's not spend a lot of money for. Now you don't have to spend. You don't have to spend a lot of money for playing to going this. Going to the beach, you can do a lot of activity. The weather is very good. It's very warm. Sometimes it's hot, sometimes it's cold. And you can do a lot of activity there, like playing volleyball, canoeing, diving, swimming, and do a lot of things like selfie and taking photo. And you can eat the seafood if you like. When you travel to the beach, you just need a new clothes, a bikini for swimming, a sunglasses, a hat, and cream to protect from the sun. Sunscreen. Yes, good. What about the money to spend? And it's very crowded because it have a lot of people in there and they like do a lot of activity, like I say. And the money to spend is not that much. You just need money to if you have accommodation. Đây nhé, để chị viết đấy cho. Từ nhà ở. Text cho chị chút nào. Accommodation. If you have a accommodation, you can stay in there and walk to the beach. And if your accommodation is far, you just need a travel cost and the hotel cost. If you and you go to beach, you can spend spend some money to buy snack or some water to swim and eat. Yes. All right. So is there anything else? No, is that all? Yes, that's all. Okay, so crowded or not? It is crowded, right? Yes. So it is actually a weakness of beach, right? Đấy là một điểm yếu của bãi biển, đúng không? Yeah. Thì mình có thể nói là however, it is crowded. It's a little bit crowded on the peak season, right? But you can consider going to other beach that is less crowded. Bạn có thể xem xét xem là đi những cái bãi biển khác nữa gần đấy mà nó không đông bằng.
Đó, được chưa? Mình cũng phải thêm một cái điểm yếu vào chứ. Nó không thể có toàn điểm mạnh được đúng không? Yeah. Rồi, vậy Hùng nhớ cho chị từ accommodation, nghĩa là nhà ở. Alright. Clear my drawing. Rồi, next chúng ta sẽ chuyển sang part tiếp theo. Part 3, describing people or places, saying where people and things are and what people are doing. Now in this part, we're going to describe a picture, remember? Yes. All right. Oh shit. Nhìn như cái này mình miêu tả rồi mà chị. Đấy là phần hướng dẫn thôi chứ không phải. Bây giờ mới là bức tranh của mình này. Đây. Picture 1. Now what we need to tell in this picture. A waiter, right? Here's Yes, a the waiter. Serving food and beverage. Beverage là gì nhỉ? Đang bưng bì. No. Serving là gì? Serving là phục vụ rồi. Food là đồ ăn, beverage là đồ uống. Vâng. To two women. One woman is taking the dish from the waiter. This is she. And the other is arranging fork and knives. Yeah. Okay, she arranging forks and knives, right? Yes. What else? There's a lot of other people enjoying their meals outside the restaurant. Okay. Rồi. Now you have 1 minute to prepare your answer. That's okay? Yeah. Yes. Remember, you have to go with the center and the background. All right? The things on the Yes. table. Now you have 1 minute to prepare. Okay. You done? Wait me. Yes. Please take note. Please take note so you know what you should say. Speak about you. Infogram. Mở đầu bằng cái gì cho được? In this picture, we can see. In this picture, we can see. Chúng ta có thể nói là this picture describe. Cái bức tranh này mô tả một nhà hàng, đúng không? Một nhà hàng đông đúc. This picture describe a crowded restaurant, right? Yes. Rồi chúng ta bắt đầu nói ở trung tâm bức tranh có cái gì, xong rồi ở background có cái gì. What do you got? Empty. In this picture is describe a crowded Describe không có restaurant. is đâu nhá. Describe the crowded restaurant, and in the center we have seen one waiter and two maid women. In the foreground we can see a salt and cái gì nhỉ? This? You talk about this? Yes. Foreground, maybe in the foreground. Foreground. Okay, on the table? On the table we can see Maybe salt and pepper. Salt, pepper, and meat on the left. Yes, is khai vị là gì? Khai vị, desert. This is the dessert, and on the table is a bag white. Nó khó tả nhỉ.
nó khó tả thế nào em thì em không chuyên cái này. Rồi, đầu tiên nhá, mình sẽ nói về nhá. Nào, đầu tiên mình sẽ nói là bức tranh này miêu tả cái gì, đúng không? Trong bức tranh, ở trung tâm của bức tranh chúng ta có ba người đây rồi, đúng không? Rồi, và ở trên bàn thì có cái gì? Sau đó nói ở trên bàn này. Sau đó chúng ta nói ở đằng sau này, thấy chưa? Ok. Now, let's start over again. You still there, Hùng? Em vẫn có đấy nhưng mà đang khó tả ấy. Em thì không giỏi Phần cái nào, này phần mấy. nào? Phần nào nhỉ? Mấy khó tả, mấy kiểu gia vị ấy, xong rồi kiểu khó tả. Thôi em chỉ cần nói là ở trên cái bàn này thì chúng ta thấy là có một lọ muối tiêu, một lọ muối, một lọ tiêu và một món khai vị. Thế thôi. Thế thôi. Về phần hai món này thì là ở đây rồi này. One woman is taking the dish from the waiter. Một người phụ nữ đang lấy đồ ăn từ người phục vụ rồi. Đúng không? Vâng. Alright, now let's start over. What do you see in this picture? I see salt and pepper near deserving. No. Nào, đầu tiên gì nhỉ? This picture Is describe a crowded restaurant. Yes. As is have a lot of guests. Mm-hmm. And in the center we have a waiter. Yes. Waiter are serving the food and beverage for two waiter women. Mm-hmm. In the foreground, I see salt and pepper and deserving. And in the middle of left, I see a woman. I see one woman is taking the dishes from the waiter, and it's very delicious. And near another one woman is arranging the fork and knife for ready to eat. And I think they have a lot of, and behind them is have a lot of people and other people and enjoying the meal outside the restaurant. And không phải cách ly, and it's not wear the mask. Yes. Cái gì nó tả thế nào đấy em kiểu rồi mình nói cả cái background rồi đúng không? Bây giờ thì mình sẽ chốt một câu là cảm nghĩ của mình chắc là nhà hàng này phục vụ đồ ăn rất là ngon đúng không? Thì mới có nhiều khách như thế. For all described, I think this restaurant is serving a very good food and have a good beverage for Beverage. and yes, have a good beverage and have a lot of guests to go and enjoy the meal. Yes, that's it. Very good. Alright. Rồi, còn chỗ nào để sửa không nhỉ? Nào như chị nói lúc đầu ấy, cái chỗ nào nhỉ? In this picture, đúng không? In this đâu? This picture describe. Cùng đừng thêm cái từ is vào nhá. Đừng thêm cái từ is vào, chỉ có this picture describes a crowded restaurant. Right? Yes. Rồi, từ tiếp theo. Cái này là gì nhỉ? Khai vị. Nhớ từ khai vị chị vừa nói là gì không? Dessert. Yes. Dessert. Repeat after me. What? Dessert. Dessert. Again. Dessert. All right. Okay. What else?
Oh, that's it. I think that's it. Okay, so Yes, you that remember? is. Remember, next time start out your speech by saying what is this picture, right? This picture describe what? All right? Rồi lần sau nhớ cái cấu trúc như thế nhá. Mình phải nói đầu tiên mình phải nói là cái bức tranh này đang miêu tả cái gì. Ok. Rồi. Next one. Oh, we have second picture. Now, picture number 2. A group of students are standing next to their teacher and looking at him, right? You see a group of teachers, maybe five students. No, here, 6 students are looking at their teacher, right? They are doing some experiments in chemistry lesson. Other students are also doing some experiments. Other student in the background, right? Rồi. Bài này chúng ta sẽ làm, bài này Hùng sẽ làm ở nhà nhé. Hùng sẽ cho chị một đoạn audio để describe cái bức tranh này. Okay. Is there any new word to you here? No. No. What is experiment? Kinh nghiệm à? No. Thực hành. No. No. Kinh nghiệm là experience. Experiment là thí nghiệm. Thí nghiệm thực hành mà. No, thực hành khác. Thực hành có phải là experiment đâu. Thí nghiệm, được chưa? Thí nghiệm hóa học đây này, thí nghiệm trong giờ hóa này. Chemistry. Đúng rồi. Alright, so cùng chụp cái bức tranh này vào đi. Để em chụp. Cùng chụp vào xong rồi mình sẽ gửi cho chị một đoạn ghi âm và miêu tả bức tranh này nhé. What is the deadline? Deadline qua Tết. Sắp đến Tết rồi mà. Ok. Không được, nhưng mà ngày mai mình vẫn có bài. Qua Tết sẽ có. Alright. Không được, Chủ nhật nhé. Chủ nhật được không? Khả năng được chị. Thế nhớ Chủ nhật gửi cho chị nhá. Thứ Sáu chị sẽ nhắc lại đấy. Rồi Hùng chụp rồi đúng không? Vâng. Okay. So our lessons end today and end here. So see you on Friday. Rồi. Okay. Have a good night. Okay, bye bye.